Trước khi sử dụng máy bơm sữa Medela lần đầu tiên, các mẹ nhớ phải tiệt trùng tất cả các bộ phận có tiếp xúc với ngực và sữa mẹ bằng cách luộc trong nước sôi 10 phút. Các bộ phận này bao gồm bình sữa, phễu bơm, khớp nối, van bơm và màng bơm. Trước hết là gắn màng bơm vào van bơm. Màng phải nằm sát vào van. Sau đó gắn van bơm vào khớp nối. Rồi ráp khớp nối vào bình. Và cuối cùng là gắn phễu bơm vào đầu nhỏ còn lại của khớp nối. Lắp ráp tương tự như vậy cho bình còn lại. Dùng ống dẫn khí để kết nối bình bơm vào máy bơm. Trước hết là gắn đầu dây có ống nhựa cứng màu vàng vào khớp nối. Sau đó gắn đầu dây còn lại vào cổng máy bơm. Lúc đầu khi mình chưa có áo ngực bơm, mình phải cầm hai bình như thế này trong suốt quá trình bơm. Rất mỏi tay và rất căng thẳng nên sữa về rất ít. Nhưng kể từ khi mình dùng áo ngực bơm Medela, mình hoàn toàn thư giãn và thoải mái trong suốt quá trình bơm nên cũng bơm được nhiều sữa hơn. Áo được làm bằng chất liệu thun với độ co giãn cao. Chúng ta mặc áo vào và cài móc áo ở phía trên trước để giữ áo. Trước hết là úp phễu bơm lên ngực và đưa cuốn phễu ra ngoài thông qua lỗ áo như thế này. Nhờ có độ co giãn cao nên khi mặc áo vào cảm giác rất chặt chẽ nhưng lại không khó chịu. Sau đó định vị lại hai cái phễu sao cho ti mẹ nằm ngay giữa cuốn phễu. Rồi gắn bình bơm trở lại vào cuốn phễu. Sau khi cắm điện vào máy bơm, chúng ta bắt đầu bơm bằng cách vặn cái nút dial này theo cùng chiều kim đồng hồ. Sau đó vặn sang trái hoặc phải để điều chỉnh tốc độ bơm cho phù hợp. Trong 2 phút đầu, máy sẽ bơm theo chế độ kích thích massage để gọi sữa về. Sau 2 phút, máy sẽ tự động chuyển sang chế độ bơm vắt. Nếu sau 2 phút mà sữa vẫn chưa về, thì các mẹ hãy bấm cái nút let down này để quay về chế độ bơm kích thích massage để gọi sữa về. Mỗi lần bơm, chúng ta bơm trong 20 phút. Trong 20 phút này, các bạn có thể bơm theo hướng dẫn của sơ đồ sau đây. Chúng ta có thể đọc báo, chơi game, thư giãn hoặc nói chuyện điện thoại trong suốt quá trình bơm. Khi bơm xong, không tắt máy mà gỡ ống dẫn khí ra trước. Cứ để máy tiếp tục bơm để làm khô hơi nước còn đọng lại trong ống khí trong suốt quá trình bơm. Sau đó lần lượt gỡ từng bình sữa ra khỏi phễu bơm. Hầu như lần nào bơm mình cũng được gần 150ml như thế này. Mẹ nào muốn biết bí quyết làm sao để có được nhiều sữa thì theo dõi video sau nha. Bây giờ ống dẫn khí đã khô, chúng ta có thể tắt máy và chuẩn bị cất sữa. Sau khi bơm xong, nếu không cho bé uống liền thì chúng ta có thể cho sữa vào túi zip để trữ đông.
Đây là túi trữ đông sữa của Medela, mỗi hộp có 50 túi. Trên miệng túi có chỗ để chúng ta ghi ngày tháng bơm và tên của bé nếu các mẹ gửi bé đi nhà trẻ. Mình dùng phễu bơm để đổ sữa vào túi cho an toàn. Mình chỉ trữ đông một túi thôi, còn bình này mình sẽ cất vào tủ lạnh để lát nữa mình cho em bé của mình bú. Nếu mẹ nào muốn biết cách trữ đông sữa thì bấm vào đường link ở phía dưới nha. Vì sữa mẹ có thể để trong ngăn mát tủ lạnh 3 đến 4 ngày, nên nếu các mẹ bơm nhiều lần trong một ngày thì chúng ta có thể cất bình bơm vào tủ lạnh rồi sử dụng tiếp. Mình thường chỉ rửa và tiệt trùng bình bơm một lần vào cuối ngày trước khi đi ngủ mà thôi, vì mỗi ngày mình đều bơm rất nhiều lần. Khi rửa bình, chúng ta tháo rời tất cả các bộ phận của bình bơm và rửa trong nước ấm với xà phòng. Sau đó để khô bình trước khi sử dụng lại. Nhiều người chỉ rửa bình sạch thôi chứ không tiệt trùng. Mình thì thích tiệt trùng bình sau mỗi lần rửa cho yên tâm. Và để tiện lợi thì mình dùng túi tiệt trùng bằng microwave của Madela. Mỗi túi dùng được 20 lần. Trên túi có số cho chúng ta đánh dấu sau mỗi lần sử dụng. Thời gian quay trong lò vi sóng tùy thuộc vào công suất của mỗi lò. Có phần hướng dẫn chi tiết ở trên túi ở đây. Chúc các mẹ thành công trong việc bơm và trữ đông sữa. Nếu mẹ nào có thắc mắc gì thì gửi comment cho mình nha, mình sẽ trả lời ngay.